kỳ ai cũng có những bí mật thầm kín, và đàn ông cũng có những góc khuất mà không muốn bất kỳ ai đào sâu tìm hiểu. Nhưng không ít người phụ nữ luôn muốn tò mò, soi mói và tìm hiểu về những bí mật của đàn ông. Tuy nhiên, đàn ông lại không thích điều này. Sự tò mò thái quá của phụ nữ có thể dẫn đến tình cảm rạn nứt và thiếu sự tin tưởng từ người đàn ông. 1. Những mối tình đã qua trong quá khứ. Để gặp đúng mảnh ghép của cuộc đời mình, thì đa phần đàn ông cũng đã yêu và trải qua một hoặc nhiều mối tình. Trong quá khứ, người đàn ông có thể từng tan nát lòng vì một người phụ nữ, từng yêu thương sâu nặng nhưng bị phản bội, từng đã có những ngày tháng tuyệt vọng vì tình yêu. Từ những sự đổ vỡ đó mới làm nên một người đàn ông trưởng thành, sâu sắc và hiểu chuyện của hiện tại. Phàm là con người, những chuyện đã qua chẳng thể nói quên là có thể xóa sạch được. Nếu hiện tại anh ấy tốt, yêu thương và trân trọng tình yêu, thì những chuyện đã qua trong quá khứ cũng chẳng còn quan trọng. Thế nhưng người phụ nữ lại muốn biết bí mật của đàn ông về những mối tình đã qua. Họ luôn có những câu hỏi như: anh đã yêu mấy người? Mối quan hệ đó sâu nặng tới mức nào? Đã từng lên giường với người yêu cũ hay chưa? Thậm chí nhiều cô gái còn bắt đàn ông đưa ra nhận xét, so sánh bản thân mình với người yêu cũ của đàn ông. Xuất phát từ tâm lý ghen tuông, muốn khẳng định vị trí của mình trong lòng đàn ông. Nhưng chính sự tò mò quá khứ này khiến đàn ông rất mệt mỏi và muộn phiền. Nhiều khi phụ nữ lại khơi lên vết thương lòng và những nỗi đau mà đàn ông luôn muốn nó ngủ yên. Là phụ nữ, ghen với quá khứ của đàn ông là dại dột. Cho dù đàn ông đã trải qua bao nhiêu mối tình, có từng ngủ với ai thì đó vẫn là quá khứ. Miễn là hiện tại anh ấy tốt và yêu thương mình là đủ. Lời khuyên cho phụ nữ là hãy để cho quá khứ của đàn ông ngủ yên. Khơi lên, người thiệt thòi nhất chính là phụ nữ chứ chẳng phải ai khác. 2. Sự thất bại và kém cỏi của bản thân. Đàn ông dẫu không nói ra, nhưng thâm tâm luôn đặt ra sự so sánh giữa bản thân với bạn bè, đồng nghiệp và những người đàn ông khác. Với đàn ông, tiền bạc hay sự nghiệp chính là thước đo cho sự thành công của một người đàn ông ở đời. Họ cũng cảm thấy tự ti, buồn phiền khi bản thân kém cỏi, sự nghiệp không bằng người khác. Tuy nhiên, họ lại luôn muốn che giấu cảm giác này, ngay cả với người phụ nữ của mình. Họ là người kém cỏi nhưng sẽ thật không dễ dàng để thừa nhận. Sai lầm của phụ nữ chính là luôn so sánh và khơi gợi sự thất bại trong lòng người đàn ông. Phụ nữ so sánh về tiền lương, về công việc, về nhà cửa, tài sản, địa vị xã hội. Nhiều người vợ còn chỉ trích đàn ông về sự lựa chọn công việc, về quyết định nhảy việc trong quá khứ, về việc không dám dấn thân vào một lĩnh vực mới. Hay phụ nữ bóng gió về việc người này người kia mua nhà, mua xe. Tất cả những điều đó không đẩy người đàn ông gần hơn với thành công, không khiến anh ta có động lực phấn đấu, mà ngược lại càng thấy bản thân kém cỏi và tự ti nhiều hơn. 3. Những sai lầm từng mắc phải. Một người đàn ông trưởng thành và chín chắn tới đâu thì chắc chắn trong quá khứ anh ta cũng từng mắc sai lầm. Trải qua biết bao nhiêu sóng gió, sai lầm mới có thể trở nên sâu sắc và hiểu chuyện. Một người đàn ông thành đạt cũng có thể từng quậy phá, nát rượu, từng bất hiếu hoặc làm những việc không đúng đắn. Tuy nhiên, những bí mật đàn ông luôn muốn quên đi, không muốn ai nhắc lại nữa. Sai lầm của phụ nữ là hay càm ràm và hay nhắc lại sai lầm của đàn ông trong quá khứ. Ví dụ, một người đàn ông từng ngoại tình nhưng biết sai, biết hối lỗi mà quay về với vợ con. Nhưng người vợ mỗi lần không vui, giận dữ trong lòng là liền đem chuyện này ra đây nghiến và dằn vặt anh ta. Phụ nữ muốn đàn ông phải ghi nhớ những tội hành động xấu xa anh đã gây ra. Nhưng chính điều này khiến đàn ông bị nhấn chìm trong cảm giác tội lỗi,
cảm thấy mọi cố gắng, mọi nỗ lực của bản thân đều bị phủ nhận. Tương tự như vậy, khơi lại những sai lầm của đàn ông chỉ khiến cho mối quan hệ của hai người càng căng thẳng mà thôi. Lời khuyên là chuyện gì đã qua thì hãy cho qua. Người đàn ông của hiện tại mới là điều quan trọng nhất. Có những sai lầm, những bí mật đàn ông luôn muốn che giấu, cất sâu nó vào một góc, không muốn bất kỳ ai khơi lên, ngay cả với người phụ nữ của mình. Phụ nữ khôn ngoan chính là người biết điều gì nên nói, điều gì nên im lặng. Bởi chính sự tò mò, đào sâu bí mật khiến cho người đàn ông cảm thấy chán chường và chỉ muốn rời xa mà thôi. Bất kỳ ai cũng có những bí mật thầm kín, và đàn ông cũng có những góc khuất mà không muốn bất kỳ ai đào sâu, tìm hiểu. Nhưng không ít người phụ nữ luôn muốn tò mò, soi mói và tìm hiểu về những bí mật của đàn ông. Tuy nhiên, đàn ông lại không thích điều này. Sự tò mò thái quá của phụ nữ có thể dẫn đến tình cảm rạn nứt và thiếu sự tin tưởng từ người đàn ông. Đàn ông thường chỉ nói khi cần, chính vì thế phụ nữ thường cho rằng họ vô tâm. Thế nhưng đàn ông cũng có những bí mật mong muốn phụ nữ thấu hiểu. Đàn ông luôn quyến rũ bởi vẻ bề ngoài lạnh lùng, bí ẩn. Đó là điều thường khiến phụ nữ lầm tưởng rằng họ vô tâm. Nhưng thực tế, cánh mày rau lại tinh tế hơn chúng ta tưởng. Họ không dùng lời lẽ quá nhiều mà luôn cảm nhận bằng lý trí và dùng mắt để quan sát. Có những người phụ nữ khiến đàn ông yêu say đắm, bởi đôi khi họ hiểu được những bí mật đàn ông không nói ra. Những bí mật đàn ông luôn muốn giấu kín, nhưng rất ước mong nửa kia có thể thấu hiểu và đồng cảm. Câu chuyện: sau 2 tháng tòa cho hòa giải, tôi vội chạy đến quỳ gối xin vợ rút đơn ly hôn. Cho đến cuối cùng, tôi mới nhận ra mình là người sai trong cuộc hôn nhân này và xin được vợ tha thứ. Cuộc sống vợ chồng không phải lúc nào cũng như ý, sống với nhau mới nảy sinh nhiều mâu thuẫn và mới hiểu hơn về thói hư tật xấu của nhau. Ngày yêu vợ, em là một người con gái dịu dàng, nết na, hiền thục biết bao nhiêu thì khi lấy về, em hung dữ bấy nhiêu. Nhiều người bảo tôi đó là trước đây tôi chưa hiểu về em và chưa có cơ hội được thấy con người thật của em, chứ không phải em tha hóa. Nhưng nhìn cách cư xử của em với mẹ, tôi thực sự không thể nào chịu nổi. Tôi cảm giác em và mẹ không thể gần gũi với nhau, và người tôi lựa chọn từ bỏ là vợ chứ không thể là mẹ tôi được. Hơn 2 năm lấy nhau, em ở nhà với bố mẹ chồng và cả anh chị chồng, còn tôi đi làm ăn xa. Mỗi lần tôi về, tôi đều nghe mẹ phàn nàn nào là em khó tính, nào là em hỗn láo, ăn nói khó nghe với mẹ. Tôi không tin lời mẹ nói cho lắm, nhưng nhìn cách em hành xử, nhất là việc chăm cháu, khiến tôi bực tức vô cùng. Dù là chuyện gì thì em cũng nên tế nhị, không nên quá nóng giận. Mẹ là người già, hay cho các cháu ăn mặn, nhưng vợ tôi thì không. Nhất định không cho gia vị khi nấu ăn cho con, nên hai mẹ con thường xuyên cãi vã. Tôi lại trách vợ nhiều chuyện, chiều ý bà một chút thì có sao. Chuyện dạy con ngủ đúng cữ cũng làm tôi mệt mỏi. Đang có người trong nhà đến chơi thì vợ tự nhiên bế con đi ngủ, bảo là đến giờ. Mẹ tôi phàn nàn em quá vô duyên, không biết tôn trọng người lớn. Dần dần câu chuyện trở nên nghiêm trọng, vợ và mẹ không thể gần nhau. Tôi đi làm xa, lâu lâu mới về, nhưng những chuyện như vậy cứ xen vào giữa, làm tình cảm vợ chồng xa cách. Rồi con có lớn hơn một chút, vợ cho con đi học mẫu giáo khiến cả nhà sốt ruột. Tôi có ý kiến thì vợ nói mẹ không trông được, cũng không yên tâm, sợ bà cho cháu ăn uống không đúng cách lại hại cháu.
Tôi bực lên quát vợ vì vợ nghĩ người ngoài có thể hơn người nhà mình. Nhưng vợ tôi nhất định làm theo ý mình để cô ấy còn yên tâm đi làm. Mâu thuẫn ngày một căng thẳng. Cho đến một ngày tôi được mẹ chồng gửi bằng chứng vợ tôi ngoại tình. Bức ảnh ấy là vợ tôi đứng bên cạnh, nắm tay một người nào đó rất tình cảm. Tôi sốt ruột lao về nhà rồi ném tấm ảnh ấy vào mặt vợ, tát vợ 2 cái trời giáng. Chính tôi là người đề nghị ly hôn vì tôi không thể nào chịu đựng được nữa rồi. Ngay ngày hôm sau, vợ dọn đồ và mang cả con về nhà mẹ đẻ. Xót xa nhưng tất cả mọi chuyện xảy ra khiến tôi thực sự bế tắc. Mẹ tôi cũng nói tôi rất nhiều về chuyện này, nhưng cho đến khi em ngoại tình thì đúng là giọt nước tràn ly. Tòa cho hòa giải hơn 2 tháng và trong thời gian ấy, tôi nhận ra mình đã mắc một sai lầm lớn, đó là quá tin mẹ. Hôm đó tôi vô tình nghe được cuộc điện thoại của mẹ và chị dâu nói với nhau. Mẹ tôi thừa nhận vợ tôi không ngoại tình, đó chỉ là bức hình ghép. Thật không thể nào tin nổi. Mẹ vì ghét mẹ tôi mà đã bày ra chuyện này. Đau đớn hơn, vợ tôi không thèm giải thích, thanh minh. Có lẽ cô ấy đã quá chán ngán cuộc hôn nhân này. Còn mẹ tôi lại hả hê vì đuổi được con dâu ra khỏi nhà mà không nghĩ cho cháu nhỏ. Tôi vội khóc lóc gọi cho vợ, chạy về nhà bố mẹ đẻ quỳ xin vợ tha thứ, nhưng vợ đã cạn tình. Cô ấy đã quá chán cuộc sống này, nhất là người mẹ chồng lại có tâm ý hãm hại cô ấy. Tung ra bằng chứng ghê rợn như vậy, cạn lời, vợ cũng không chấp nhận. Bố mẹ tôi cũng đã chấp nhận chuyện ly hôn. Giờ tôi chỉ biết ôm mặt khóc và hối hận, thương vợ, nhớ con, nghĩ lại mình đã bao giờ chịu nghe vợ nói, chịu hiểu vợ, hay lúc nào cũng chỉ biết áp đặt, trách móc trong khi vợ sống chung nhà chồng chịu bao áp lực, chồng lại đi xa. Tôi đúng là một gã chồng tồi, nhưng không còn cơ hội sửa sai nữa rồi.